Sau giờ anh tỉnh ngủ với tay bật laptop, chưa kịp đi vệ sinh đã phải vào check job. Sáng nay có cuộc họp mong sao cho cách chốt bảo hợp đồng này rất to, anh không muốn bị bên khác hốt. Vậy là anh ngồi sửa cẩn thận đến từng tí, check xong hết công việc mới an tâm đi nhà xí. Khách hàng như thần tượng chỉ mong họ có thiện ý, còn bọn anh là fan hâm mộ lấy hợp đồng xin chữ ký. Anh chẳng nợ ngân hàng cũng chẳng nợ gì ai, anh chỉ nợ khách hàng suốt ngày dí deadline. Mấy bác ở quê cứ hỏi cháu làm gì kiếm sinh nhai, anh vỗ ngực mà nói cháu là tiếp thị rất oai. Trong toàn thái dương hệ muốn phú thì phải thương, anh đi buôn quá tệ phải cầm cúi mà kê lương. Nhiều người muốn như anh mơ cùng anh sánh bước, agency hoa lệ mơ núi tiền về dương. Gọi là agency vì bọn anh không bán hàng, ai không biết tiếp thị anh giúp họ bán hàng. Hồi mới vào công ty thì anh được làm sale, mà hay khách cần là anh ngay lập tức bám càng. Nếu có khách tiềm năng anh nhảy vào inbox, có phải chị đang muốn làm content Facebook? Bên em có dịch vụ sẽ giúp chị nhàn hơn, vừa tiết kiệm chi phí mà hiệu quả lại hơn. Vốn dĩ không dễ dàng, điều ta cần làm là vượt qua khó khăn. Điều tệ nhất không phải là khó khăn, điều tệ nhất là ta mong mọi thứ dễ dàng. Cuộc sống này vốn dĩ không dễ dàng, điều ta cần làm là vượt qua khó khăn. Điều tệ nhất không phải là khó khăn, và điều tệ nhất là ta mong mọi thứ dễ dàng. Làm sale chưa bao giờ dễ dàng, làm account chưa bao giờ dễ dàng, planner cũng không hề dễ dàng, designer chưa bao giờ dễ làm, kiếm tiền chưa bao giờ dễ dàng, cuộc sống chưa bao giờ dễ dàng, thành công cũng không là dễ dàng. Đừng nóng vội để sau này lỡ làng. Vào ngày một thời gian thì anh được lên planner, vị trí này rất tuyệt, đây đúng là giấc mơ. Anh không phải kiếm khách giờ anh chỉ ngồi viết lách, nhưng mà anh viết kế hoạch chứ không phải viết văn thơ. Nghiên cứu từ sản phẩm đến nghiên cứu khách hàng, check vài bên đối thủ anh nghiên cứu luôn cách làm. Suy nghĩ về chiến lược, viết kế hoạch triển khai, làm cho thật nguy hiểm rồi đưa hết lên slide. Nhưng khổ nhất công ty chắc là mấy đứa account, suốt ngày chịu áp lực mà lương thì có là bao. Anh mà làm sai thì chỉ có bị sếp mắng, account mà sai thì chắc ngày mai họ sẽ bị khách kế giao. Kế toán họ cũng chửi sao tiền về chậm thế, design này cũng chửi yêu cầu chua như ngậm khế. Phải dung hòa mọi thứ giống y như kiếp bán hoa, mà đáng ra bán hoa còn sợ hơn là ngoài ca khách tế. Anh có thể kiếm nhiều tiền nếu mặt anh dày thêm, đã có thể giàu sụ nếu anh chịu khó đi đêm. Cái ngành này nó thế, kiếm nhiều tiền không khó, quan trọng là niềm vui phải chia đủ hết đôi bên. Anh phải gội clear để giữ cho sạch đầu, anh làm việc có tâm cho nồi canh không bị dầu. Nghĩ cái nghề nó chán không biết khi nào được giàu, nhưng thôi giúp ích khách hàng anh ưu tiên hàng đầu. Nếu gọi là tiếp thị thì nghe nó không sang, gọi là marketing để cho vị thế sang trang. Nghề này nó hơi gấu nhưng mình phải gấu hơn, nó đã là cái nghiệp nên phải gắn bó keo sơn. Công việc và cuộc sống đã ăn vào phong cách, do đi sớm về khuya nên đôi khi vợ hay trách, nhưng anh nhớ nội quy nên anh sẽ đọc vanh vách. Anh đi ăn với khách chứ không bao giờ ăn khách. Tiếp thị là công việc, là cuộc sống của anh, nó chính là cây bút vẽ tổ ấm của anh. Ngày này tuy hơi vất nhưng anh đây chưa tất, nên đôi khi về muộn xin vợ đừng cấm cửa điều tệ nhất không phải là khó khăn, và điều tệ nhất là